Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay thì mình dậy sớm. Trời sáng hôm nay khá là lạnh. Ngày hôm nay là ngày thứ 35 rồi. Công việc thì vẫn còn nhiều lắm. Rồi cố gắng chứ cái làm nào bây giờ. Nhã đi ra cánh đồng để quay ở một cái góc khác. Buổi sáng ở làng mình thì rất là yên tĩnh, buổi sáng sớm mình rất là yên tĩnh, ngoại trừ mấy quán hàng ăn sáng thì đông người một chút thôi. Nhất là vào mùa rét này nữa thì lại mọi người hạn chế đi lại, lại ngủ dậy muộn nữa thì lại càng vắng. Hôm nay thì công việc thì sẽ tập trung, mình sẽ chét bả vào giữa các tấm sandboard. Mình sẽ một bài này nữa mình sẽ thử dán giấy dán tường lên xem là như thế nào. Và hôm nay thì mấy anh thợ xây lại tiếp tục công việc. Hôm nay là sẽ đục những gạch cũ ở một cái nhà tắm ra, và sau đó thì tiếp tục làm sân trước và sân sau. Dự báo thời tiết nói là 16 độ buổi sáng nay, nhưng mình cảm thấy buổi sáng nay chỉ rơi khoảng 11 độ. Mặc dù là trời buổi sáng khá là nhiều mây mà vẫn rất lạnh. Ngoài sân thì mấy anh em thợ xây đang thì cán cái mặt bằng vào cái sân trước. Trong phòng thì mình đang đánh dây giáp với mấy cái cột gỗ. Mình cũng sử dụng luôn cái máy đánh dây giáp này để đánh luôn cái phần cột bên dưới, phần tảng. Nói là cột nhưng thực ra nó là một cái tảng bằng bê tông. Rồi anh thợ xây anh ấy bó lại và tạo hình giống y như là cái phần gỗ bên trên, mục đích là để trang trí. Thực ra nó là cái tảng. Trước kia thì cái cột nhà này là của người Mường. Nên là cái cột nó rất là thấp. Xin lỗi, không phải của người Mường mà là của người Thái. Nên cột nó rất là thấp, vì phần bên dưới là người ta không có dùng cho để ở mà để nhốt trâu bò lợn gà, tóm lại là gia cầm súc vật ở bên dưới, nên là nó rất là thấp. Nó chỉ khoảng là 1,5 m, 1,6 m. Bây giờ mình mua vào đây mình cải tạo lại, mình làm chỗ ở nên là phải nâng nó lên để lý do đó là mới có cái tảng cao thế kia.
Bây giờ thì đã là buổi chiều rồi. Cái phần sân sau đã gần như đã xong. Phần sân trước thì đã đổ vữa được một nửa nữa. Nhà vệ sinh thì cũng đã lỗi nhà tắm thì cũng đã được dỡ hết số gạch cũ rồi, tháo hết đồ đạc trong đó ra. Một số đồ thì có thể tận dụng tiếp tục sử dụng được, còn một riêng gạch rồi nát nền và gạch ốp tường thì đều phải vứt bỏ. Dự kiến là ngày mai mình sẽ ốp xong cái nhà tắm này. Gần đây thì cái sân sau đã được hoàn thành. Có một góc thì mình không cho tạo hoa văn giả gạch nữa, để chống nó. Mình dự tính là sẽ đặt cái tét nước của nó và sẽ lắp bơm tăng áp để đi dưới mặt đất thôi. Buổi chiều nay thì nắng rất là đẹp. Buổi sáng thì đánh dây giáp các cột. Buổi chiều thì mình chét bả vào những mối lối giữa các tấm panel dán bằng dính lưới, và xong rồi chét bột bả, bột chuyên dụng cho cái tấm panel này.
Buổi chiều này thì cố gắng hoàn thiện xong cái việc chép bài cho cái con thầy. Hiện tại thì hiện tại cũng đã về nghỉ hết rồi. Thì con thầy khá là thấp nên mình cũng chỉ đứng ở bên dưới thì giấy lên để xử lý cái giấy đấy này. Mình sẽ hỏi đấy thì mình sẽ phải mình keo silicone để xịt đây là do phần thân sau cũng được hoàn thiện này. Trước